Ngày xưa chụp ảnh đúng là công phu. Nếu mà chúng ta sống vào những năm 90 hoặc đầu những năm 2000, chắc chắn không bao giờ quên được cảm giác chụp ảnh thời đó. Nó hoàn toàn khác với việc rút điện thoại ra bấm tanh tách hàng chục tấm ảnh như bây giờ. Ngày xưa chụp ảnh là một sự kiện trọng đại, nhà nào giàu lắm mới có máy ảnh, còn không thì đi thuê chụp, mà hầu như người ta cũng chỉ mua máy ảnh để làm dịch vụ mà thôi. Chụp xong thì giữ cái phim rất kỹ để lần sau còn mang đi rửa. Trong máy ảnh sẽ có một cuộn phim đó chỉ chụp được đúng 24 hoặc 36 kiểu ảnh. Thế nên mỗi một lần đưa máy lên ngắm thì phải suy nghĩ rất kỹ, phải hô to 1, 2, 3 cười lên nào, không được chớp mắt, rồi nín thở bấm tách một cái. Nhất là cái cảnh chụp ảnh ở mấy khu du lịch thì chỉ sợ bị lừa. Chụp xong không hề biết bức ảnh đó trông như thế nào, có bị nhắm mắt hay không, bức ảnh có bị mờ hay không. Không ai biết kết quả sẽ là như thế nào. Tất cả phải phó mặc mọi thứ cho sự may rủi và sự khéo léo của người cầm máy. Khi cuộn phim hết, phải cẩn thận, dùng tay quay một cái cần nhỏ, rào để mà thu cuộn phim lại, rồi mang cuộn phim ra cái chỗ rửa ảnh, rồi lại phải chờ đợi. Khi quay lại lấy những tấm ảnh đã được in ra, cảm giác lúc đó giống như mở một món quà sinh nhật. Có những tấm thì đẹp lung linh, nhưng có tấm thì cháy sáng, mờ tịt, hoặc ai đó bị cắt mất nửa đầu. Đó chính là sự quyến rũ kỳ lạ của máy ảnh phim. Đó chính là sự giới hạn, nghệ thuật và sự chờ đợi, giống như là bóc túi mù. Để hiểu tại sao máy ảnh phim lại tuyệt chủng, chúng ta cần xem nó hoạt động như thế nào. Trái tim của chiếc máy ảnh ngày xưa không phải là linh kiện điện tử mà là hóa học. Cụ thể hơn, nó nằm ở cuộn phim. Tất nhiên cái từ tuyệt chủng ở đây nên được sử dụng ở trong ngoặc kép vì nó không biến mất hoàn toàn. Hãy tưởng tượng cái giải phim kia giống như một tờ giấy trắng, nhưng thay vì được bôi mực, nó được phủ lên một lớp hóa chất cực kỳ nhạy cảm với ánh sáng, chủ yếu là các hạt muối bạc. Và cái này thì nó rất là sợ ánh sáng các bạn nhá. Do đó cuộn phim luôn được cuộn chặt và giấu kín bên trong một cái lõi nhựa đen xì. Khi bạn ngắm và bấm nút chụp, một cánh cửa nhỏ xíu bên trong máy ảnh gọi là màn chập sẽ mở chớp nhoáng rồi đóng lại ngay lập tức, chỉ trong 1/1000 của giây. Và trong cái khoảnh khắc chớp mắt đó, ánh sáng từ bên ngoài sẽ chui qua ống kính, đập thẳng vào mặt giải phim. Chỗ nào ánh sáng chiếu vào nhiều, hóa chất sẽ biến đổi nhiều, chỗ nào ánh sáng chiếu ít thì nó biến đổi ít. Vậy là hình ảnh của bạn đã được in hằn lên mặt cuộn phim một cách vô hình. Người thợ ở ngoài cửa hàng sẽ mang cuộn phim của bạn vào một căn phòng tối om gọi là buồng tối. Họ nhúng giải phim đó vào các bồn chứa dung dịch hóa chất khác nhau. Lúc này hóa chất sẽ làm cho những hình ảnh vô hình kia nổi lên từ từ, biến thành hình ảnh thật. Sau đó họ lại dùng ánh sáng để phóng hình ảnh từ giải phim đó lên giấy ảnh. Toàn bộ quá trình này cực kỳ phức tạp, tốn kém hóa chất, tốn giấy in và đòi hỏi người thợ phải cực kỳ lành nghề. Trong suốt hơn một thế kỷ, ngành công nghiệp hóa chất nhiếp ảnh này chính là một cỗ máy in tiền khủng khiếp và có một ông vua tuyệt đối cai trị đế chế này, đó là hãng Kodak của nước Mỹ. Ngày xưa xem bóng đá thì Kodak quảng cáo nhiều lắm. Vào thời kỳ đỉnh cao, những năm 80, những năm 90, Kodak chiếm tới 90% doanh số bán phim và 85% doanh số bán máy ảnh tại Mỹ. Đi đâu người ta cũng thấy biển hiệu vàng đỏ của Kodak. Mô hình kinh doanh của Kodak rất thông minh, họ bán máy ảnh với giá rất rẻ, gần như là cho không. Tại sao ư? Bởi vì họ biết bạn phải mua những cuộn phim của họ cả đời. Không chỉ mua phim, bạn còn phải mang đến những cái cửa hàng của Kodak để rửa, và cái chỗ rửa ảnh đó lại phải mua hóa chất, giấy in của Kodak. Đó là một vòng lặp hoàn hảo. Cứ mỗi lần một người trên thế giới bấm máy tách một cái là Kodak lại thu được một đống tiền chảy vào túi của họ như nước lũ. Và Kodak thì họ tự tin đến mức họ tin rằng mình bất khả chiến bại, nhưng họ không ngờ rằng lưỡi dao kết liễu họ lại do chính bàn tay họ rèn ra. Năm 1975, một kỹ sư trẻ làm việc tại chính công ty Kodak có tên là Steve Sasson đã phát minh ra một thứ kỳ lạ. Đó là chiếc máy ảnh kỹ thuật số đầu tiên trên thế giới. Chiếc máy ảnh này to bằng một cái máy nướng bánh mì, nặng hơn 3,5 cân và chụp ra một bức ảnh đen trắng lờ mờ lưu vào một cuộn băng từ. Vậy thì thế nào là kỹ thuật số? Thì thay vì dùng cuộn phim bôi hóa chất để bắt sáng, thì Steve Sasson dùng một tấm cảm biến điện tử. Tấm cảm biến này được chia thành hàng ngàn ô vuông nhỏ xíu và chúng ta gọi là pixel. Khi ánh sáng đập vào, các ô vuông này sẽ đo lường xem ánh sáng mạnh yếu ra sao, rồi biến nó thành các con số 0 và 1 lưu thẳng vào bộ nhớ của máy tính. Không cần hóa chất và cũng chẳng cần buồng tối, và tất nhiên không cần giấy in. Steve Sasson mới hí hửng mang phát minh vĩ đại của mình lên trình bày với ban giám đốc Kodak. Nhưng thay vì được vỗ tay, ông lại nhận được một gáo nước rất lạnh. Các sếp lớn của Kodak nhìn chiếc máy ảnh kỹ thuật số và nói rằng cái này chụp hình xấu hoắc, nếu không cần dùng đến phim ảnh thì chúng ta bán phim cho ai, bán giấy cho ai, hãy giấu nó đi, đừng cho ai biết. Vậy là Kodak đã mắc một sai lầm chí mạng. Họ nghĩ rằng
mình là một công ty bán hóa chất và cuộn phim, trong khi thực ra nhiệm vụ của họ là lưu giữ kỷ niệm. Vì sợ phát minh mới sẽ giết chết cái nồi cơm hiện tại, Kodak đã khóa kín tương lai kỹ thuật số và ngăn kéo. Và đó là cơ hội vàng cho các đối thủ đến từ Nhật Bản. Sang đầu những năm 2000, công nghệ điện tử phát triển mạnh như vũ bão. Các ông lớn Nhật Bản như là Sony, Canon, Nikon đã nhận ra điểm yếu của cuộn phim truyền thống. Họ bắt đầu tung ra thị trường những chiếc máy ảnh kỹ thuật số nhỏ gọn và xinh xắn. Chiếc máy ảnh kỹ thuật số mang đến những quyền năng chưa từng có, giải phóng con người khỏi mọi giới hạn. Đầu tiên, đó là chụp tẹt ga không lo tốn tiền. Thay vì bị giới hạn 36 kiểu một cuộn phim, bây giờ chỉ cần mua một chiếc thẻ nhớ bằng móng tay là có thể chụp hàng nghìn tấm ảnh, bấm máy không còn tốn tiền rửa phim nữa. Cái thứ hai đó là thấy hình ảnh ngay lập tức. Phía sau máy ảnh kỹ thuật số có một cái màn hình LCD nhỏ, chụp xong nhìn thấy hình ngay, ai nhắm mắt chụp lại ngay lập tức, bức nào xấu, bấm nút xóa một phát là xong. Và cái thứ ba đó là chia sẻ. Không cần mang ra những cái cửa hàng để in giấy, chỉ cần cắm cáp vào máy tính, copy ảnh ra và gửi qua email cho bạn bè ở nửa vòng trái đất chỉ trong vòng có một vài giây. Đó là một sự tự do tuyệt đối. Con người không cần phải nín thở, không cần phải bóc túi mù khi bấm máy nữa. Lúc này thì Kodak mới giật mình tỉnh giấc. Họ cuống cuồng nhảy vào sản xuất máy ảnh kỹ thuật số. Nhưng mà muộn rồi. Các hãng công nghệ châu Á đã tối ưu hóa dây chuyền, giá máy ảnh kỹ thuật số rẻ đi từng ngày, chất lượng hình ảnh kỹ thuật số cũng tăng vọt, vượt qua cả độ sắc nét của phim nhựa. Doanh số bán cuộn phim vì thế mà xuống dốc thê thảm. Những cửa hàng rửa ảnh đóng cửa hàng loạt, các phòng tối đầy mùi hóa chất bị đập bỏ. Năm 2012, cựu vương Kodak, đế chế từng có hơn 140.000 nhân viên và trị giá hàng chục tỷ đô la đã phải chính thức đệ đơn xin phá sản. Máy ảnh kỹ thuật số đã nhai nuốt trọn vẹn máy ảnh phim, một cuộc chuyển giao quyền lực nhanh gọn và không khoan nhượng. Tuy nhiên, câu chuyện không dừng lại ở đó. Sau khi máy ảnh kỹ thuật số, đặc biệt là dòng máy ảnh du lịch nhỏ gọn, lật đổ máy ảnh phim, thì nó đã vênh váo cai trị thế giới được khoảng 10 năm. Nhưng rồi một thứ mới lạnh lùng và tàn nhẫn hơn xuất hiện, đó là điện thoại thông minh. Khi iPhone và các dòng điện thoại Android ra đời, chúng nhét một cái máy ảnh kỹ thuật số nhỏ xíu vào mặt lưng điện thoại. Ban đầu thì ảnh từ điện thoại khá là xấu, nhưng với sự tiến bộ của chip xử lý, của cảm biến, chất lượng hình ảnh từ điện thoại trở nên đẹp hơn nhanh chóng. Người dùng chợt nhận ra, tại sao mình phải bỏ thêm tiền mua một chiếc máy ảnh du lịch, phải mang thêm một cục pin, một sợi dây cáp, trong khi chiếc điện thoại mình luôn đút trong túi quần đã có thể chụp ảnh tuyệt vời. Hơn nữa, điện thoại chụp xong đăng lên mạng xã hội ngay lập tức. Thế là máy ảnh kỹ thuật số một lần nữa lại lùi và dĩ vãng. Máy ảnh kỹ thuật số du lịch bị điện thoại thông minh bóp nghẹt. Ngày nay, ngoài những nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp dùng máy ảnh cơ, thì người dùng bình thường không còn ai mua máy ảnh du lịch nữa. Giống như chiếc TV CRT cũ vẫn được dân chơi game săn lùng, máy ảnh phim ngày nay đã tuyệt chủng với tư cách là một công cụ đại chúng, nhưng nó không hề chết hẳn. Thật kỳ lạ, trong thế giới hiện đại nơi mọi thứ đều sắc nét, hoàn hảo và chớp nhoáng, nhiều bạn trẻ lại đang đi tìm mua những chiếc máy ảnh phim cổ lỗ sĩ. Cái trào lưu này được gọi là retro. Họ chán sự hoàn hảo của những cái bức ảnh kỹ thuật số được chỉnh sửa nhẵn thín bằng app. Họ tìm về máy phim để tìm lại cảm giác hồi hộp. Họ yêu cái màu ảnh hơi bị xịt xịt và hoài cổ. Họ yêu khoảnh khắc bấm tách và tiếng phim rào rào. Hơn nữa, họ trân trọng từng bức ảnh hơn bởi vì mỗi cú bấm máy đều tốn tiền mua phim và tốn thời gian chờ đợi. Sự lụi tàn của máy ảnh phim khép lại một kỷ nguyên hóa học vĩ đại. Nó nhắc nhở chúng ta rằng không một đế chế vĩ đại nào là an toàn nếu họ từ chối thay đổi. Nhưng đồng thời, nó cũng để lại một di sản lãng mạn, chứng minh rằng đôi khi sự bất tiện và sự không hoàn hảo lại chính là nghệ thuật. Cảm ơn và nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất.